Một con cá koi có thể có giá bằng một chiếc xe máy, một chiếc ô tô, thậm chí bằng cả căn nhà. Nghe thì như chuyện đùa, nhưng với cá koi đó là sự thật. Có những con cá koi được bán với giá vài trăm triệu, vài tỷ đồng, thậm chí ở Nhật từng có con vượt mốc 1 cho đến 2 triệu đô la Mỹ. Vậy rốt cuộc một con cá bơi lội ở trong hồ trong ao thì có gì mà đắt đến mức ấy? Và nếu ăn thì thịt của nó có ngon không? Trước hết, tại sao lại gọi là cá koi? Gọi là cá koi bởi vì chữ koi trong tiếng Nhật có nghĩa là cá chép. Trong tiếng Nhật, cá chép thường được gọi là koi. Còn cá koi cảnh nhiều màu sắc ta hay thấy được gọi một tên đầy đủ, đó là nishiki koi, nghĩa là cá chép gấm hay là cá chép như tấm lụa thêu. Chữ nishiki chỉ vải gấm, thứ vải cao cấp dùng cho giới quý tộc Nhật Bản ngày xưa, nói đến màu sắc rực rỡ và vẻ đẹp tinh xảo của con cá. Nhưng vì cách gọi như này khá dài, khi ra nước ngoài người ta rút gọn lại, đơn giản gọi là koi, rồi dần dần trở thành tên gọi phổ biến trên toàn thế giới cho dòng cá chép cảnh cao cấp này. Như vậy về bản chất, nó chỉ là cá chép mà thôi. Người Nhật chơi cá koi không phải từ thời cổ đại mà bắt đầu tương đối muộn vào khoảng thế kỷ 19. Ban đầu cá koi không phải là cá cảnh mà là cá chép thường dùng làm thực phẩm, được nuôi ở các vùng nông thôn miền núi, đặc biệt là ở khu vực Niigata, nơi mùa đông rất lạnh, ruộng lúa đóng băng, người dân cần nuôi cá trong ao để làm nguồn đạm dự trữ. Tính ra, người Nhật chơi cá koi một cách bài bản mới khoảng hơn 200 năm, nhưng điều quan trọng là họ chơi rất kiên nhẫn, mỗi thế hệ lại cải tiến một chút. Chính sự bền bỉ đó đã biến cá chép quê mùa trở thành cá koi, một trong những dòng cá cảnh đắt và có giá trị văn hóa cao nhất thế giới ngày nay. Vậy, bản chất của cá koi là gì? Nhiều người nhìn cá koi thì suy nghĩ như thế này: cá koi chẳng qua là cá chép, rồi người ta lai tạo cho nó nhiều màu, đơn giản thế mà thôi. Nhận định này đúng nhưng mà đúng một nửa, bởi vì phần còn lại mới tạo ra giá trị thực sự của cá koi. Quá trình biến một con cá chép bình thường trở thành cá koi không phải là câu chuyện của vài năm hay một thế hệ. Đó là kết quả của hơn 200 năm lai tạo liên tục, qua nhiều đời người, qua nhiều thế hệ nghệ nhân nuôi cá ở Nhật. Mỗi thế hệ chỉ chọn lại một số rất ít những con cá tốt nhất để tiếp tục nhân giống và loại bỏ phần lớn những con cá còn lại. Điều quan trọng là người Nhật không lai cá để làm cho nó chỉ có nhiều màu mà thôi. Họ đặt ra những tiêu chuẩn cực kỳ khắt khe. Màu sắc phải đúng chuẩn từng dòng, da phải trắng như sứ, màu đỏ phải đỏ sâu như son, màu đen phải đen đậm như mực tàu. Thân hình cá phải cân đối, thon dài, bơi nhìn có lực, có dáng, có vảy thì phải đều, mịn, bố cục màu sắc hai bên thân phải hài hòa và không lệch lạc. Chính vì vậy, một con cá koi đẹp không phải là sản phẩm của việc sơn phết màu hay may mắn, mà là kết tinh của hàng trăm năm chọn lọc di truyền, kinh nghiệm và kiên nhẫn. Đó là lý do vì sao cá koi không chỉ được xem là cá cảnh, mà còn được coi là một dạng nghệ thuật sống, nơi mỗi con cá là kết quả của cả một quá trình tiến hóa được con người dẫn dắt. Hơn thế nữa, cá koi đắt vì tỷ lệ đạt chuẩn cực thấp. Đây chính là chỗ khiến nhiều người sốc nhất khi tìm hiểu về cá koi. Một trại koi ở Nhật mỗi năm có thể cho ra đời hàng trăm nghìn cá con. Nhìn thì tưởng là đẻ ra thế này chắc chắn phải rẻ rồi. Nhưng thực tế hoàn toàn ngược lại, vì số cá thực sự có giá trị chỉ chiếm một tỷ lệ cực nhỏ trong số đó. Hãy hình dung một ví dụ rất thực tế. Từ khoảng 100.000 cá con mới nở, chỉ sau 1-2 tháng, người nuôi đã phải loại bỏ từ 90 cho đến 95%. Những con này không đạt tiêu chuẩn về màu, về dáng, về da. Đến mốc 6 tháng, số cá còn lại tiếp tục bị sàng lọc gắt gao và thường chỉ giữ lại từ 1 đến 2%, còn lại là bỏ đi hết. Nhưng quá trình này vẫn chưa dừng lại. Sau 1 đến 2 năm nuôi, từ hàng nghìn con cá ban đầu, trại cá thường chỉ còn lại vài chục con được đánh giá là có tiềm năng. Và sau 4 đến 5 năm, khi cá bước vào giai đoạn trưởng thành để chấm giải, có khi chỉ còn đúng 1 đến 2 con đạt chuẩn. Tất cả những con còn lại, dù vẫn đẹp trong mắt người bình thường, nhưng với tiêu chuẩn coi đỉnh cao thì đều bị loại. Giống như là sự nghiệp cầu thủ, đá giải phong trào thì hay, nhưng đỉnh cao thì nó khác. Nghĩa là cả trăm nghìn con cá bị loại để chọn ra những con cá koi xứng đáng nhất. Cá koi vì thế không phải đắt do nuôi khó đơn thuần, mà vì xác suất để có một con cá koi xuất sắc là cực kỳ thấp. Câu chuyện này cũng giống với việc đào kim cương. Đá thì vô số, nhưng kim cương đạt chuẩn đã hiếm, còn kim cương không tì vết thì lại càng hiếm hơn nữa. Cá koi cũng y như vậy, cá thì nhiều, koi đẹp thì ít, còn koi đẳng cấp cao thì gần như là sản phẩm của cả may mắn lẫn hàng chục năm kinh nghiệm. Hơn thế nữa, nó còn được nâng tầm thành nghệ thuật, mà nghệ thuật thì cái gì mà chả đắt. Nó không chỉ đơn thuần là một loại cá cảnh để ngắm cho vui. Chó hay mèo đẹp thì gần như lập tức mua về là thấy dáng, thấy màu, thấy nét đáng yêu liền. Còn cá koi thì hoàn toàn khác, vẻ đẹp của nó không bộc lộ ngay mà phải chờ thời gian khai phá. Một con koi khi mới 1 tuổi thường nhìn rất bình thường, thậm chí chẳng có gì nổi bật. 3 tuổi, người chơi có kinh nghiệm mới bắt đầu nhìn ra dáng, đoán được tiềm năng.
5 đến 7 tuổi, cá mới đạt đến độ đẹp rõ ràng nhất, thân hình nở ra, màu sắc đậm dần, bố cục hiện lên đúng chuẩn. Và có những con phải 10 tuổi trở lên mới thực sự được coi là chín, lúc đó vẻ đẹp mới hoàn chỉnh và ổn định. Chính vì vậy, nuôi cá koi là nuôi hy vọng suốt nhiều năm. Người nuôi không bao giờ chắc chắn rằng con cá đó có giữ được màu hay không, dáng lên có đẹp hay không, hay giữa chừng màu sẽ bị nhạt, bị loang, bị vỡ, khiến giá trị tụt đi rất nhiều. Mỗi ngày cá lớn lên là một canh bạc nhỏ với thời gian. Nuôi koi có thể ví giống như là trồng bonsai, phải kiên nhẫn, uốn nắn từng chút một. Nó giống như ủ rượu lâu năm, càng để lâu, nếu thành công thì giá trị càng cao. Thậm chí có thể nói, nuôi koi là nuôi một tác phẩm nghệ thuật biết bơi, mà tác giả thì lại chính là người nuôi. Và ở đây, điều đắt nhất không phải là thức ăn hay cái ao mà là thời gian. Thời gian chính là tiền, và cá koi là thứ ngốn thời gian một cách rất tốn kém. Nhưng cũng vì thế mà khi đẹp rồi, nó trở nên vô cùng đáng giá. Thị trường koi vận hành rất khác so với các loại cá cảnh thông thường. Cá koi không được bán theo kiểu anh thích thì mua, trả tiền xong là xách về. Ở phân khúc cao cấp, nó được mua bán dựa trên đấu giá, giải thưởng và danh tiếng, giống hệt cách người ta định giá các tác phẩm nghệ thuật. Vì vậy giá cá lại được đẩy lên cao nữa. Một con koi đẳng cấp thường được đưa ra đấu giá công khai, nơi giá không được người bán hét mà do thị trường tự đẩy lên. Bên cạnh đó, giải thưởng tại các triển lãm koi lớn thường có giá trị cực kỳ quan trọng. Chỉ cần một danh hiệu lớn, giá trị của con cá có thể tăng gấp nhiều lần so với trước đó. Quan trọng không kém là danh tiếng của trại cá. Một con koi đến từ trại nổi tiếng, có lịch sử lâu đời và uy tín cao luôn được đánh giá cao hơn hẳn so với mặt bằng chung. Nếu con cá đó có gia phả rõ ràng, biết bố mẹ là ai, từng sinh ra những dòng cá nào đoạt giải thì giá trị lại càng được bảo chứng. Vì thế chỉ cần hội tụ đủ 3 yếu tố, đoạt giải lớn, xuất thân từ trại cá danh tiếng và có gia phả rõ ràng, giá của một con cá koi có thể nhảy vọt theo cấp số nhân chứ không tăng một cách bình thường. Cách định giá này giống với thế giới bên ngoài hồ cá. Rượu vang có giải quốc tế luôn đắt hơn rượu thường. Tranh của họa sĩ nổi tiếng đắt hơn vì tên tuổi chứ không chỉ vì màu sắc. Và cầu thủ có danh hiệu, có thương hiệu cá nhân thì giá chuyển nhượng luôn cao hơn hẳn. Cá koi ở đẳng cấp cao nhất cũng đang được định giá theo đúng nhu cầu này. Và điều cuối cùng người ta quan tâm băn khoăn với những người không chơi cá koi, hay đúng hơn là không có tiền để chơi cá koi như chúng ta, thì thịt cá koi có ngon không? Về bản chất, cá koi vẫn là cá chép nên hoàn toàn không độc về mặt sinh học và ăn được. Tuy nhiên vấn đề nằm ở chất lượng thịt. Cá koi được nuôi chủ yếu để ngắm, không phải để ăn, nên thịt của nó thường dai, nhiều thớ, ít béo, mùi tanh rõ hơn cá chép nuôi làm thực phẩm. Những con koi sống lâu năm trong hồ cảnh, vận động nhiều, cơ bắp phát triển mạnh thì thịt lại khô và cứng, ăn cũng không ngon. Ở Nhật Bản, cá koi gần như không bao giờ xuất hiện trong ẩm thực. Ngay cả những con cá koi bị loại trong quá trình chọn lọc, người ta cũng không đem bán làm cá ăn mà thường xử lý theo cách khác. Với người Nhật, koi đã vượt ra khỏi khái niệm thực phẩm, nó là cá cảnh, là biểu tượng văn hóa và nghệ thuật sống, nên việc ăn cá koi bị xem là rất phản cảm, giống như ăn một tác phẩm nghệ thuật. So sánh cho dễ hiểu, cá chép thường được nuôi để ăn giống như là thịt gà, thịt vịt, còn cá koi giống gà cảnh hoặc là ngựa biểu diễn. Vẫn là những động vật đó nhưng mục đích nuôi hoàn toàn khác nhau. Vì thế, dù lý thuyết cá koi ăn được, nhưng về ẩm thực, kinh tế và văn hóa, nó là thứ không ai ăn và cũng không nên ăn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.